Chương trình diễn ngâm khuyên đời tu niệm phần 2. Cuộc đời khổ lắm hỡi ba gia, năm nhâm hoàng mẫu hé chương toàn, tình ngộ cho rồi lo tu niệm, nhân hiền sẽ gặp hội long hoa. Muôn thuở mẹ lành khai mối đạo, khuyên cùng thiện tinh khắp gần xa. Ráng dẹp lòng ta mau kịp bước, đặng mà lánh nạn bụi quân ba. Mùa thu tháng tám nhâm dần, mẹ đây mở đạo khắp phần thế gian, đổ cho con trẻ khôi nàng, dọn đường rước trẻ tiên ban trở về. Con ơi tiên cảnh là quê hồng trần, là chỗ tham thế sau này. Ráng tu chớ có trễ chạy, con nghe mẹ dạy đại mây đắng gần. Tu sao kẻ hơn người tầng, tu sao cho hơn với tầng hòa nhau. Ráng tu ngân giọt máu đào, ngồi tên tiên cảnh hết đau tâm lòng. Hiện giờ mẹ mãi chờ mong, chờ cho con trẻ tu xong rước liền. Nên ghi tình thất kim thuyền, dình lòng mới đặng cõi tiên trở về. Thương con mẹ mới hầu kề, mẹ đây cam chịu nhung trề mía mai. Lòng đây mẹ cũng miết mài, miễn sao con mẹ thiên tai phản hồi. Con không lửa chỗ con ngồi, con ngu phải chịu thân trôi theo dòng. Đến ngày lập hội vừa xong, con ngu nhìn mẹ tuôn dòng lệ xa. Làm sao mẹ cứu con mà, lời khuyên của mẹ là ta bơ con. Dưới trần con nói sắc son, mẹ đây là mi trên non mới về. Cho nên con mới nhung trề, vì thương con dạy chớ hề thơ than. Mau chân con bước lên toàn, đừng nghe miệng thế lỡ làng sự tu. Con lo khuya sớm công phu, rồi sau mới biết ai ngu ai mờ. Mẹ thương con trẻ còn khờ, mẹ đem những chuyện thiên cơ
tỏ bài. Con đừng mê cánh trần ai, ráng lo cho đặng thiên tai trở về. Long qua đại hội gần kề, ràng lòng cho sạch trở về con xem. Từ bi ngọn đuốc mới nhem, mẹ đây mở cửa mà then con cầm. Thấy con trần thế dập bầm, mẹ đây mới giáng năm nhâm dây truyền. Ai khôn về cảnh thượng thiên, ai ngu ở lại nơi miền trầm luân. Nhìn con nước mắt rưng rưng, dạy con chẳng đặng bưng khuân lòng này. Con ơi chớ có trễ chạy, ráng tin theo mẹ đầy mấy con về. Lo tu có mẹ hầu kề, mẹ dìu con lại cảnh quê tao phùng. Con ơi cuộc thế đã cùng, ráng tu cho đặng ngày cùng gặp nhau. Biển trần sông dợn ba đào, mẹ lo cho trẻ ngày sau khỏi phiền. Mẹ ngồi trên cảnh thượng thiên, thấy con trần thế lụy phiền tâm thân. Chữ tu con phải ăn cần, thì sau mới đặng sách thân nhẹ nhàng. Sống chi trong cõi trần gian, mà con phải chịu phàn nàn tâm thân. Mẹ thương mẹ gian trước trần, kêu mau con kịp lập thân cho rồi. Cuộc đời như thế nước trôi, mẹ khuyên chăng đặng lòng thôi tham phiền. Con ơi phải ráng cho chuyên, rồi sau mẹ rước cõi tiên con về. Chữ tu đâu phải lời thề, ráng làm cho trọn sống mê khỏi liền. Mẹ đi mở đạo khắp miền, mẹ đem con trẻ cõi tiên thanh nhàn. Nhìn con mẹ đổ lũy tràn, sao con mến cảnh trần gian ít gì. Con lo tu niệm từ bi, mẹ mừng cho trẻ một khi thanh nhàn. Dạ con ở lại trần gian, mẹ về tiên cảnh an nhàn sớm khuya. Một cha một mẹ một nhà riêng, dạy dỗ nhân sanh tập giả hiền. Cầm mối thiên cơ lo cứu chung, đạo người vẹn vẻ mới thành tiên. Đời kiếp lẫn nhau nợ chẳng thương, thương đời nên mẹ đến đêm đường.
đường dài gió ngựa tua bền sức, sức yếu lòng con khéo để Dương đạo hội theo lời thuân đê, đê văn vàng giữ lối văn dương. Dương hầu lễ thứ ai là chi, chi quyết làm cho thế khác thường. Năm nhâm dần mẹ xuống trần mở đảo, trần gian chế nhạo mỉm cười. Rồi đây con cười một con khóc mười, chữ tu như thể hoa tươi. Không tu con chịu thấy phơi giữa dòng. Mẹ thương mẹ dỗ hết lòng, nhiều con sao lại phập phòng chữ tu. Mẹ ngồi trên cảnh thiên thu, nhìn trong vũ trụ ngao du tu hành. Chữ tu liền với chữ hành, con hành bắt chánh khó thành đạo cao. Ráng tu ngưng giọt máu đào, rồi sau tôi chúa gặp nhau xưng dày. Con nhìn về phía hướng Tây, núi Sam đã nứt thành tay lỗ dài. Mẹ đây chi quyết miệt mài, dạy cho con trẻ kịp ngày Long Hoa. Long Hoa mẹ lập dạy mà, có tiên có Phật phương xa chứng dùm. Mẹ ở đây gạn số trần gian, con nào hữu phước tiên ban trở về. Ráng lo đặng có về quê, uống công cửa thiện vừa kề mấy năm. Kỳ ba lửa tuyển tri âm, con nào hữu tánh hữu tâm lên thuyền. Mẹ đem thuyền đâu kề miền, mẹ chờ mẹ rước cõi tiếng đêm về. Chờ con đến đổi mỏi mê, chờ con cho đến tràn trề Hốc Châu. Thấy con nào già buồn rầu, lòng đây mẹ mãi ưu sầu vì con. Ngồi trong con dài môi mòn, con nào có biết lậu son mẹ hiền. Mạng lo tranh lợi với quyền, mạng lo giành giật chữ tiền với danh. Nào ai tranh chữ hiền lành, tranh danh mà đoạt lợi cõi thanh xa đời. Ráng tu đặng có coi đời, xương kia thành núi máu thời thành sông. Chừng đó con thấy tràn đồng, linh hồn mà nghiêng ngửa giữa sông giang hà. Đời cùng kêu mẹ kêu cha, nhìn con mẹ đổ lý xa ai hàng. Mẹ kêu đi tận neo đàn, thế gian chê mẹ tà ma ít gì.
bây giờ gặp việc ly kỳ, con cầu đến mẹ làm chi uống lời. Mẹ đây là gì ta đời, cầu chi đến mẹ mòn hơi kẻ trần. Mẹ khuyên con trẻ ăn cần, nhớ con mà mẹ xuống trần không an. Xâm ra tình thất là thuyền, kêu con thức tình cõi tiên trở về. Hồng trần cõi tạm giấc mê, sao bằng tiên cảnh là quê hương nhà. Sao con không nghĩ mẹ già, con đành bỏ mẹ vậy mà bơ con. Khen con lòng dạ sắt son, mẹ than một tiếng núi non ra rời. Mà tháng con đã hết lời, nhiều con nghe mẹ dậy thời chẳng tin. Rồi đây mẹ cũng buồn tình, để cho con trẻ linh đinh phi lòng. Ác thần mở cửa chờ trong, con không tin mẹ đế hồng chờ con. Chừng đó con mới thon giòn, nhìn lên tiên cảnh sắc son ra rời. Con tìm một vị tà đời, cứu con sao đặng dây thời bơ con. Ngày đó hết sắc hết son, con theo ngã quỷ bón bón ngục hình. Mẹ than với trẻ hết tình, mà con cho mẹ yếu tinh trên đời. Thương con mới nói hết lời, xuống trần mượn xác dậy thời dậy con. Lựa người đạo đức cho tròn, đêm khuya vắng lại lầu son dây truyền. Nửa con lòng dạ cho hiền, lời dòng tiếng ngọc dạy truyền cho con ơi ráng giữ cho tròn, đường đi tình thất lầu son kia mà. Con ngu chê mẹ tính tà, con khôn mẹ để một tòa hoa sen. Con lên mẹ sẵn ngọn đèn, tiên đồng ngọc nữ đua chen chào mừng. Mừng cho con bước khỏi rừng, mừng con hiếu thảo bước chân lên thuyền. Mẹ tan tận thế gần miền, con mau lẹ bước cõi tiên mẹ chờ. Thấy con rạo bước hững hờ, mẹ ngồi mẹ đợi mang cơ một mình. Con quên mẫu tử thâm tình, con đành để mẹ bực mình vì con. Nhìn trời kia nước nọ non, nhìn lên địa dĩ dân con xung dày. Ngày nào mẹ ngự đài mây, dân hình con dài đua khoai tắt lòng. Ráng tu cho mẹ chung phòng, làm sao cho mẹ khỏi trong con hiền. Quỳnh Nhung
học nơi cửa thuyền, rèn gươm trí tuệ giúp miền trần gian. Đi tu con chớ phàn nàn, tu không tốn bạc hao vàng mà than. Con ngu mẹ đổ lụy tràn, con khôn mẹ đặng hắn quan coi lòng. Khuyên con phải ráng gắng công, và con ở lại tiên bồng mẹ lui. Thơm tho cho lắm cùng mùi đời, chưa ghé dùng nên của để chơi. Mua bán chọn lừa như buổi chờ, về nhà chưa tới đóa hoa rơi. Thanh thanh nhật nguyệt cứu trùng thiên, hiện xuất cao nhân tại nhãn tiền. Bắc quang hổ tranh thâu bắc cực, chi nguy long đầu đọt nam nguyên. Sanh tồn cụ pháp vô công trác, từ hậu cùng đùa uống lỗ duyên. Hữu đạo hữu công vô tự khả, vô công vô đạo tông đồ nhiên. Canh ba mười sáu rõ ràng, nhắm dần mẹ mới hạ sang tay tiền. Nhìn xem thanh lệ thám phiền, mẹ ngồi tiên cạnh không yên tâm lòng. Khuyên con chớ nghĩ diễn vong, con lo học đạo dạy trong bàn hiền. Mẹ giao cho trẻ chiếc thuyền, con đổ em chỉ khối miền lao đao. Dầu ai chế nhạo thế nào, gần đây mẹ lập hội đào thiên tao. Mẹ khuyên con trẻ nơi nào, trần gian ngạo nghễ đài cao chẳng màng. Kỳ ba mẹ mở hai đàn, đàn tiên cánh đàn sang ngục hình. Cầm cân tạo qua công bình, mẹ cho con rõ phân minh hai đàn. Con hiền mẹ rước lên thòn, còn ai không nghĩ xa đàn trầm luân. Đây cho con trẻ biết chừng, tránh người tà mi bước chân lên thuyền. Mẹ thương mẹ mới chỉ truyền, mẹ lựa con thạo cánh tiếng đem về. Con nghe theo mọi một bề, ngày sau con đặng mạng quê an nhàn. Nghe chi ở cõi trần gian, miệng lằn lưỡi mối phàn nàn uổng công. Ngày nay mẹ lập mây rồng, con hiền của mẹ chăm công rõ ràng. Ai mà ăn ở nghìn ngang, ngày sau phải chịu nát tan xác hồn. Chữ rằng quả phước vô môn, đau đầu rồi phải xác hồn tiêu tan.
ngày nay mẹ chỉ hay đàn đàn tà nẻo chánh rõ ràng con xem. Con nên nhìn thẳng ngọn đèn, con nào hiền đức mẹ khen cõi nhàn. Xâm ra tình thất là thoàn, con nào thương mẹ rước sang lên thuyền. Hồn con về cõi thượng thiên, ngày kia con mẹ cõi tiên tao khùng. Trần gian nhiều kẻ dây dùng, ngọ khi mối đau khắp cùng thế gian. Đó là mẹ chỉ nếu đàn, cho con về bước phàn nàn làm chi. Con tìm một ngã từ bi, đó là tà mị một khi khói lầm. Ngày nay gặp bạn tri âm, con nào hữu tánh con chăm mộc hành. Hiện giờ con mẹ gặp lành, con nên bỏ chữ tranh danh cõi trần. Mẹ lo cho trẻ trọn phần, con mau rảo bước đua chân lên thuyền. Quỳnh Nhung con chớ có phiền, con lo học đạo cõi tiên cho rành. Độ người bầu bạn hiền lành, theo con đặng có học hành đạo cao. Rồi đây em chỉ một màu, con lo độ thế thấp cao làm gì. Rồi đây đến chuyện ly kỳ, con dình hai chữ từ bi nơi lòng. Chữ tu phải giữ cho đồng, con lo độ thế khỏi dòng lửa than. Mẹ giao cho một chiếc thòn, con lo độ chúng trần gian hội này. Mau mau chớ có trễ chày, ngồi trên tiên cảnh lòng đây mẹ chờ. Thấy con lòng dạ còn khờ, nghe lời tà mỹ u ơ tu hành. Ngày nay con gặp đạo lành, con nghe theo mẹ cõi thanh an nhàn. Hữu tâm mới gặp mơ thoàn, đời người khó gặp môn đàn chánh minh. Vì con hiếu thảo trọn tình, mẹ đây chỉ dẫn phân minh con tường. Con ngồi tỉnh thất là đường, dạ con ở lại Tây Phương mẹ hồi. Lệnh mẹ dặn con đã mấy lời, mình biết đau mình trẻ thành thôi. Mặc kệ thường tình ai bím nhẹ, phải coi nên chỗ để nên lời. Ngọc mặn thạch kỳ ngọc tử cao, hoàng thiên bất phụ chi anh nào. Vạn ban phúc hạnh nhân, hồng lạc thế tạo lương phương thế công lao. Giao qua nhân sanh cầu diệt ly, đạo truyền thiên hạ ái đồng bào. Nam nhân tình cảm sanh cao chi, phương tiện tu tâm kết diệt
lao. Nhâm dần quần khơi đại đạo, mẹ lừa con cho tánh thảo tâm hiền. Kỳ đầu mẹ mở đạo tiên, tìm con tâm đạo cõi thiên đem về. Đời cùng mẹ mới hầu kề, đạo tiên mẹ dạy chớ hề nghỉ ngơi. Dạy mau mẹ cứu cho đời, thấy con hiền thảo chơi vơi giữa dòng. Nhìn con mà mẹ động lòng, gần đây tao quá say dần bơ con. Thương con tâm trí hao mòn, mẹ khai đạo chính cứu con kịp kỳ. Con ơi con ráng dậy thì, kỳ ba mẹ mở hội thi đạo màu. Con ơi môi đạo cao sâu, ráng theo thanh lệ học câu đạo lành. Rèn tâm dư đạo cho thành, mẹ đây hết dạ độ nhanh con hiền. Bày ra tình thất là thuyền, ngày nay con gặp phước hiền cho con. Con hiền lắm nạn thon gión, quần khai mối đạo cho con tu hành. Khuyên con để chi nghe rành, mẹ hiền mới đạo lần đầu tiên. Thấy con nhiều đứa già hiền, mẹ đây mẹ mở đạo tiên cứu nàng. Mẹ không đành giả phụ phàng, nhiều con ở thế kiêu gian đau lành. Có con cũng già tâm thành, thấy con có đứa bia danh mẹ rầy. Làm sao trở lại chương đài, dầu cho cực nhọc ngày rầy mới than. Mở ra đạo chánh là đàn, dọn đường cho trẻ bước sang tu hành. Thương con mẹ chỉ cho rành, con rèn hai chữ tâm thành nghe con. Ráng gìn mối đạo cho tròn, mẹ đây cực khổ vì con âu sầu. Mẹ bày một mối đạo màu, bền lòng mẹ mới mang châu dây truyền. Dạy con tâm tánh cho hiền, trần gian cho mẹ là tiếng trên đời. Tiết công của mẹ dạy thời, muốn cho con trẻ giữa đời linh đinh. Nghĩ suy không lẽ đoan tình, mẹ khai mối đạo bạch minh chỉ rành. Chữ tu cố gắng mới thành, ráng làm cho rọn thính danh bia đồn. Tu sao cho nhẹ linh hồn, tu sao độ rồi tư tôn mới màu. Chữ tu có
đâu, vì thương con dạy âu sầu thiết tha. Khuyên con gắng chi dạy mà đường tiên nẻo Phật đâu xa con buồn. Ráng cầu cho đặng qua trung, ngày sau hội hiệp vuông tròn chị em. Kêu con sao cứ ngủ mềm, làm sao mẹ cứu mẹ đem con về. Cuộc đời lắm nỗi thảm thê, ham chi cảnh khổ sống mê thảm sầu. Mà kiếp đau đầu dây trả, con ráng lo cho thông tả linh hồn. Làm sao cho khỏi dập dồn, làm sao cho đặng linh hồn thanh thơi. Rồi đây con thấy cuộc đời, không lo thì phải nổi trôi giữa dòng. Tu sao cho nặng một lòng, răng sao em chỉ chung phòng mẹ vui. Chừng đó mẹ hết ngắm ngùi, ngồi trên tiên cảnh mẹ vui con hiền. Con mau để bước lên thuyền, rồi đây mẹ rước cảnh tiên đem về. Cõi trần là chỗ tam thế, sao bằng tiên cảnh là quê hương nhà. Thấy con có đứa thật thà, mẹ không nỡ để con xa ngục hình. Chữ tu con khá giữ gìn, con tròn bổn phận thiên đình con lên. Con nên gắng chi cho bền, chân không thì đặng giữa bên Phật tiền. Mẹ thương mẹ mở đạo truyền, lời tiên tiếng Phật mẹ khuyên con lành. Hễ tu thì phải có hành, con hành chẳng đặng cõi thanh khó về. Vì thương con dạy tham thế, mẹ nhìn con thảo trang trề dòng châu. Ngồi trên đài ngọc mẹ râu, mẹ nhìn trần thế âu sầu lòng đây. Mẹ khai mối đạo hội này là hội rồng mây mẹ hiền. Con mau bước thẳng lên thuyền, kỳ này mẹ đổ con hiền mẹ lên. Con nên giữ dạ cho bền, mẹ đây mẹ đổ con lên cõi nhàn. Sống chi dưới cảnh trần gian, mà con phải chịu thở than đêm ngày. Hiện giờ đau mẹ vừa khai, dẫn con cho khỏi trong gai hội này. Mẹ về trên chốn đài mây, giá con ở lại lầu tay mẹ hồi. Ngồi thuyền mẹ đợi trẻ sang chơn, khổ hạnh khuyên con chớ giả sơ. Sắm nghiệp trần gian còn phải khổ, lửa là nghĩ tướng lại bồng sơn.